Mình ra thành một tay thật lớn ở dưới sân khấu. Sự tiếp đón vô cùng nồng nhiệt như vậy. We have been to Vietnam now many years. Và chúng tôi đã đến Việt Nam vào rất nhiều năm trước rồi. We've been here for the very first opening day. Và chúng tôi đến đây từ những ngày đầu tiên khi Amway Việt Nam mở cửa thị trường. And I know quite a lot of you from the very first year. Và tôi biết được rất là nhiều các anh chị ở đây có khuôn mặt rất là quen từ những ngày đầu tiên khi các anh chị làm việc như vậy. And when I look at it today, Vietnam is only 7 years old. Và khi mà tôi nhìn vào ngày hôm nay thì Việt Nam của chúng ta mới chỉ có 7 năm đi vào hoạt động mà thôi. And you're doing fantastic. Và các anh chị, những gì các anh chị đang làm bây giờ thực sự là vô cùng tuyệt vời. Let me congratulate all of you. Và hãy để tôi gửi lời chúc mừng đến tất cả các anh chị cho những thành quả của các anh chị. On all of your successes. Cho tất cả sự thành công của các anh chị. You already have 41 diamonds and above here. Bởi vì các anh chị ở đây, thị trường Việt Nam chúng ta đã có 41 anh chị đạt thành tích từ diamond trở lên. You even have one crown ambassador here. Và các anh chị thậm chí là đã có crown ambassador tại thị trường Việt Nam. You're very lucky. Và các anh chị vô cùng may mắn. When I look back at our business when we were young in the business like you, we didn't have so much. Và khi mà chúng tôi nhìn lại những cái thành quả mà chúng tôi đạt được trước đây, khi mà chúng tôi ở vào cái độ tuổi khi mà thị trường chúng tôi giống như các anh chị bây giờ, thì chúng tôi không có nhiều cái sự may mắn như vậy. So you have a really good base. Do đó là các anh chị đang có những cái nền tảng vô cùng tuyệt vời. We had the great honor today to speak with your general manager and with Tony, and we had lunch together. Và ngày hôm nay thì tôi cũng đã có một bữa trưa với thân mật với cả tổng giám đốc của Amway Việt Nam cùng với giám đốc kinh doanh toàn quốc là anh Huỳnh Thiên Triều. And of course we were speaking about the future of Vietnam. Và tất nhiên là chúng tôi trao đổi với nhau về tương lai của thị trường Việt Nam. And we think it's only the beginning. Và tôi nghĩ rằng tất cả những gì mà các anh chị đang có bây giờ mới chỉ là sự khởi đầu mà thôi. When we look, what will your business be like in another 20-30 years? Và khi mà chúng tôi bàn với nhau về những cái gì mà thị trường này sẽ đạt được trong khoảng 20 cho đến 30 năm tới, you have no imagination. Và các anh chị sẽ không thể nào tưởng tượng được nó sẽ tuyệt vời như thế nào đâu ạ. Now my husband and me, và đây là chồng của tôi. We are now nearly 40 years in this business. Và bây giờ thì chúng tôi đã gần được 40 năm kinh doanh cùng với Amway rồi. We entered when Amway was 17 years or 18 years old. Và khi mà chúng tôi làm Amway thì chúng tôi mới chỉ khoảng 18 tuổi. We were not the first ones in Germany. Và chúng tôi không phải là những người đầu tiên làm Amway tại Đức. There were 800 people before us already. Vâng, có rất là nhiều các nhà phân phối đã làm trước chúng tôi tại thị trường đó. And can you imagine from these 800 who were there before us, not one single one is in the business anymore. Và bây giờ các anh chị có thể hình dung được là hơn 800 người mà đã làm trước tôi thì bây giờ cái thị trường của họ, những cái thành quả họ đạt được là gì không ạ? They all quit. Tất cả họ đều đã bỏ cuộc rồi. They said this business doesn't work. Và bởi vì là họ nói là cái công việc kinh doanh này không xứng đáng để họ làm. They went to other companies. Do đó là bây giờ họ quay sang một công ty khác làm. Companies where they thought they're like Amway only better. Và có một số công ty đối thủ cạnh tranh thì cũng tương tự giống như công ty chúng ta. Oh, these companies might have looked good. Và họ nói rằng là những cái đối thủ cạnh tranh đó thì cũng khá là tốt. They might have made big promises. Và họ cũng đưa ra rất là nhiều cái lời hứa vô cùng là tuyệt vời. But where were they a year later? Nhưng mà chỉ một vài năm sau đó, they were gone. Tất cả họ thì đều đã ra đi. We have seen so many companies come and go. Và chúng tôi đã được nhìn thấy rất là nhiều công ty cũng vào thị trường và sau đó cũng ra đi. They were like Amway, only better. They were like Amway, only better. Do đó là chỉ công ty Amway chúng ta làm một điều tốt hơn tất cả. But only 1 year later, they were not even there anymore. Và khi mà họ nói là công ty Amway của chúng ta rất là tốt và họ làm Amway thì chỉ một năm sau đó thì họ cũng ra đi. Now we have been in Germany, the first market Amway ever opened where the people didn't speak English. Và Amway thì mở cửa tại thị trường Đức, đó là thị trường đầu tiên của Amway mà cái thị trường đó không phải là thị trường nói tiếng Anh. And it was a very big risk for Amway. Do đó là Amway thì cũng gặp một số khó khăn vào thời điểm đó. They didn't know if it would work.
Và Amway không biết được rằng là liệu có thành công ở thị trường Đức hay không. They didn't know what mentality we had. Và họ không biết được rằng là trong đầu chúng tôi nghĩ những cái gì, cái suy nghĩ chúng tôi như thế nào. Because Amway only was in America, in Canada, in Australia, and in UK. Và vào thời điểm đó thì Amway mới chỉ có tại Mỹ, Canada, Úc và Anh Quốc. Everybody spoke English. Và tất cả những cái nước đó thì đều là những đất nước nói được tiếng Anh. They didn't have to change anything on the bottles. Do đó họ không cần phải thay đổi bất cứ một cái điều gì. They didn't have to change anything on the literature. Họ không phải thay đổi một cái gì về cái nét văn hóa hay là cái nét văn phong của họ. Legal things were nearly the same. Và tất cả những cái thứ đó gần như là tương tự ở các thị trường đó. But then they came to Germany. Do đó là khi mà họ tới với thị trường Đức. And I tell you something about the German business. Và tôi sẽ chia sẻ với các anh chị một chút về cái tình hình kinh doanh ở tại thị trường Đức. When we heard the marketing plan, và khi mà chúng tôi nghe về cái cơ hội kinh doanh này, and we heard it together, và chúng tôi nghe về cái cơ hội kinh doanh này cùng nhau, I thought this could work. Và tôi nghĩ rằng nó sẽ làm công việc tốt. Because they showed me a plan where we would have to find 6 people, and if these 6 people would become successful, we would be a diamond. Và bởi vì vào cái thời điểm đó thì cái người giới thiệu cơ hội kinh doanh chúng tôi, họ chỉ bảo rằng là chúng tôi hãy tìm ra 6 người bạn đi và hãy giúp 6 người bạn đó thành công, và từ đó thì bạn trở thành diamond và bạn cũng sẽ là người thành công. We were both working at the university. Và vào thời điểm đó thì tôi và chồng tôi thì cùng đang làm việc ở tại một trường đại học. We were teaching. Và chúng tôi đi dạy học. And I thought, we have 300 colleagues. Và tôi nghĩ rằng là ở trường này thì chúng tôi có hơn 300 đồng nghiệp. And I thought these 300 colleagues are intelligent. Và tôi nghĩ rằng 300 đồng nghiệp của tôi tại trường đại học đó thì đều vô cùng là thông minh. And I thought they would all understand this. Do đó tôi nghĩ rằng tất cả họ thì sẽ đều hiểu cơ hội kinh doanh này nó tốt như thế nào. No problem to find 6. Do đó không có vấn đề gì trong cái việc là tìm được 6 người là làm nhau cùng với tôi. It took me 1 week to find out. Nó chỉ có mất tôi có 1 tuần để có thể tìm ra được 6 người như thế. That none of our 300 colleagues would want to do this business. Tuy nhiên là không có ai trong số những người mà đồng hành cùng chúng tôi, những người đồng nghiệp của tôi là muốn làm công việc kinh doanh này. And all our colleagues said we're stupid. Và bởi vì tất cả những người đồng nghiệp của tôi đều nói là chúng tôi thật là điên rồ. And all our colleagues said this will never work. Và tất cả những người đồng nghiệp đó cũng nói là cái công việc kinh doanh này không bao giờ thành công đâu. So maybe we should have given up. Do đó là liệu chúng tôi có nên đầu hàng không ạ? Because there was 300 people who were intelligent. Bởi vì có 300 người xung quanh các bạn mà họ đều rất là thông minh. And 300 intelligent people told me that this doesn't work. Và với 300 người thông minh như vậy và họ cùng nói với tôi rằng công việc này không thể thành công đâu. Even my husband wasn't sure that would work. Và kể cả chồng của tôi khi đó thì cũng không có chắc chắn rằng là công việc này sẽ thành công. Because my husband was going through Amway's literature. Và bởi vì công việc chồng của tôi thì lúc đó đang nhìn Amway qua các cái trang giấy. Amway's literature was very thin. Và vào thời điểm đó thì cái cẩm nang kinh doanh nó rất là mỏng. Only 6 pages. Chỉ có 6 trang thôi. No lots of legal things, no much of brochure of products, only 6 pages. Không có nhiều những cái vấn đề về luật pháp, những vấn đề về hành chính mà chỉ có 6 trang giấy thôi. And my husband had a yellow marker. Và chồng của tôi vào thời điểm đó thì có một cái bút đánh dấu màu vàng. And he marked in the literature everything which was wrong spelling, wrong grammatic. Và vào cái thời điểm đó thì khi mà ông đi dạy thì tất cả những cái gì mà nó sai chính tả hay nó có vấn đề gì thì ông ấy sẽ bôi vàng cái phần đó. And when my husband was finished with the literature of Amway, và khi mà chồng của tôi đọc xong cái quyển cẩm nang kinh doanh cùng với Amway, the whole literature was yellow. Và tất cả những cái trang giấy đó thì đều màu vàng hết. Now this was a funny company, my husband said. Và chồng của tôi nói là đây thực sự là một công ty rất là buồn cười. They couldn't even have a good translator. Và họ thậm chí rằng là không có một cái người phiên dịch tốt nữa. Who could translate the literature? Bởi vì người đó không thể nào dịch được cái giọng văn học từ Anh sang Đức. But I didn't worry about the literature. Nhưng mà tôi không có lo lắng về cái văn phong. I have seen the products were very good. Và tôi đã nhìn thấy rằng là cơ hội kinh doanh về sản phẩm nó vô cùng tốt. That was important for me. Và đó là điều quan trọng nhất đối với tôi. And the second thing was, và điều thứ hai là my husband had a friend who was American. Chồng của tôi có một người bạn làm việc ở tại Mỹ. And that friend had told me. Và cái người bạn đó nói với tôi rằng Amway have very good products and people have become US dollar millionaires. Amway thì có những cái sản phẩm thực sự là tốt, và những người bán sản phẩm Amway tại Mỹ thì họ đã là những triệu phú rồi. So that was important for me. Nhưng mà điều đó không có quan trọng đối với tôi. I thought if people in America have become millionaires with it, why not us? Và vào thời điểm đó thì tôi mới nghĩ rằng là
Nếu như mà một người ở Mỹ mà họ có thể trở thành triệu phú thì liệu chúng tôi có thể trở thành hay không? It didn't cost much money. Bởi vì nó không tiêu tốn nhiều tiền trong cơ hội kinh doanh này. I didn't know what to do. Tôi không biết làm cái gì cả. We had no sponsor. Chúng tôi không có người bảo trợ. Now I know you here are some people as well who have no sponsor. Và tôi cũng biết rằng là một số anh chị ở đây có thể các anh chị cũng không có người bảo trợ. So you have to try. Nhưng mà các anh chị cần phải cố gắng. There was nothing which could go wrong. Bởi vì không có nhiều thứ mà nó có thể đi sai lầm. If you made mistake, you have to change it. Bởi vì khi mà các anh chị chẳng may mắc một cái sai lầm gì đó, các anh chị có thể thay đổi điều đó mà. So that's what I knew. Và đó là tất cả những gì mà tôi biết vào thời điểm đó. If it doesn't work, I change it. Nếu mà nó không thực sự thành công thì tôi có thể thay đổi lại, tôi có thể làm lại mà. But I thought if people have become millionaires with it, why not us? Nhưng mà vào thời điểm đó thì tôi lại nghĩ rằng liệu những người đó họ có thể trở thành những triệu phú trong công việc kinh doanh này thì chúng tôi có thể hay không? We don't have much to lose. Bởi vì chúng tôi không có gì để mất cả. So we started. Do đó là chúng tôi bắt đầu vào công việc kinh doanh này. But really, when I look at you today, nhưng mà vào thời điểm này khi mà tôi nhìn vào tất cả các anh chị đang có mặt ở đây, alone in Vietnam, you have 41 people who are diamond and above. bởi vì chỉ có trong thị trường Việt Nam này các anh chị đã có 41 anh chị đạt thành tích từ diamond trở lên. For anybody who enters today, do đó là với tất cả những ai mà họ đang you có mặt can ngày nay, show this works. các anh chị cũng có thể làm được. You can show them immigrants. Các anh chị cũng có thể chia sẻ với những người mới immigrant. And this is just the beginning. Và đây mới chỉ là tất cả những gì, những cái sự bắt đầu mà thôi. And I said to Tony today, it's fantastic that you have one Crown Ambassador. Và tôi nói với anh Triều ngày hôm nay thực sự là tuyệt vời khi mà thị trường này đã có một Crown Ambassador. Because it shows to all the diamonds they can do it too. Bởi vì đó sẽ là một tấm gương để chỉ ra cho tất cả các diamond đang có mặt ở thị trường này rằng họ cũng có thể làm được như vậy. And it shows to all the emeralds, you can do it too. Và cũng có thể chỉ ra cho tất cả các anh chị emerald rằng là các anh chị cũng có thể làm được. And it's nothing so special. Và đó không phải là một cái gì quá đặc biệt. You just have to do it. Và các anh chị chỉ cần phải cố gắng làm. So just do it. Hãy làm đi, hãy thực hiện nó, hãy hành động. So let me pass it to my husband now for a little while. Và bây giờ thì tôi sẽ đưa micro cho chồng của tôi chia sẻ một chút. And he went to me about some technical things. Và chồng tôi thì sẽ chia sẻ với các anh chị một số điều thú vị. And then I talk to you later. Và tôi sẽ quay trở lại với các anh chị sau. Thank you, thank you. Xin cảm ơn các anh chị. Thank you. I'm happy to be among friends again here in Vietnam. Vâng, thật là tuyệt vời khi mà tôi lại được trở lại đây cùng với những người bạn của mình ở Việt Nam. Tony told me this is a leadership meeting. Và anh Triều có nói với tôi rằng đây là hội nghị chia sẻ về lãnh đạo cấp cao để huấn luyện cho các lãnh đạo. So let me talk a little bit about how to become successful in this business. Do đó tôi muốn chia sẻ với các anh chị một số cái là làm thế nào để có thể thành công trong công việc kinh doanh này. Now we are nearly 40 years in this business. Và bây giờ thì chúng tôi đã có gần 40 năm làm việc cùng với Amway rồi. We were 33 months in the business when we qualified Crown Ambassador. Và khi mà chúng tôi đạt được Crown Ambassador thì tổng kết lại chúng tôi mất có 34 tháng để đạt được điều đó mà thôi. So this is still an unbroken world record in the world of Amway. Và đây vẫn là một kỷ lục mà chưa bị phá bỏ ở trong Amway. You can do it too. Do đó tất cả các anh chị cũng có thể làm được điều này. But this is not so important. Tuy nhiên là cái điều mà tôi vừa chia sẻ nó không phải là một điều gì quá quan trọng. But since we qualified Crown Ambassador in 1979, we re-qualified Crown Ambassador every year. Nhưng mà cái điều mà quan trọng hơn đó là sau khi mà tôi đạt thành tích Crown Ambassador lần thứ nhất thì tôi tái đạt cái điều đó hàng năm. Đó là điều quan trọng nhất. And whenever Amway introduced new pin levels like Ultimate Crown Ambassador and Founders Crown Ambassador and Crown Ambassador 40 FAA, Crown Ambassador 50 FAA, we always grew to these new levels as well. Và mỗi khi mà Amway đưa ra và giới thiệu sáng minh ra, thiết lập ra một cái kỷ lục mới, tức là một cái danh hiệu mới như là Founder Crown Ambassador, FAA hay là Ultimate Crown Ambassador thì chúng tôi đều đạt được những thành tích đó. Now I'm not telling you
not telling you these things to applaud ourselves. Và chúng tôi không nói với các anh chị để các anh chị vỗ tay và tán dương chúng tôi. I'm telling you these things for requalifying. A level in this business seems to be more difficult than to qualify first time. Mà cái điều mà tôi muốn chia sẻ với các anh chị rằng là cái sự tái đạt cái danh hiệu trong Amway đôi khi nó còn khó khăn hơn rất là nhiều so với việc mà các anh chị đạt được điều đó lần đầu tiên. And I want to talk to you about our experience in building a sustainable business over time. Do đó tôi muốn chia sẻ với các anh chị kinh nghiệm mà để có thể xây dựng một hoạt động kinh doanh, một công việc kinh doanh bền vững theo thời gian. For the Amway marketing plan promise you a business which will deliver income and freedom for your lifetime and as well for your family when you pass away. Và trước tiên thì tôi muốn nói với các anh chị rằng tất cả chúng ta đều đã biết được rằng chương trình trả thưởng của Amway nó đảm bảo cho các anh chị một nguồn thu nhập, một nguồn tài chính, một sự tự do không chỉ cho bản thân các anh chị mà cho những người gia đình các anh chị trong thế hệ mai sau nữa. And that's what you want, don't you? Và đó là tất cả những gì mà các anh chị mong muốn, phải không ạ? Đúng. So it's important to build a business which is sustainable year after year after year. Do đó là điều quan trọng là tất cả chúng ta hãy ghi nhớ đó là làm thế nào để có thể xây dựng một hoạt động kinh doanh mà nó bền vững theo thời gian năm này qua năm khác. And secondly, after 40 years in the business, I tell you it's important that you build a business that attracts the next generation as well. Và cái điều quan trọng tiếp theo nữa mà các anh chị cần phải chú ý đó là sau 40 năm kinh nghiệm chúng tôi làm kinh doanh với Amway thì một cái điều vô cùng quan trọng đó là các anh chị có thể chia sẻ và các anh chị có thể thu hút cái công việc kinh doanh này đến với những thế hệ tiếp theo của các anh chị. Well, for when we started the business, I was 36 years old. Và khi mà chúng tôi bắt đầu công việc kinh doanh này thì tôi mới có 26 tuổi. Don't tell you the age of Eva, otherwise you could calculate. Và tôi mới có 36 tuổi. But she's much younger than me. Và vào thời điểm đó thì Eva trẻ hơn tôi rất nhiều. So, with 36 years, I approached people for this business of my age. Và khi mà tôi 36 tuổi thì tôi bắt đầu chia sẻ cơ hội kinh doanh này đến với những người mà ở cùng độ tuổi với tôi. And a little bit younger. Và hoặc là có một số người thì trẻ hơn. But I wouldn't have dared to approach older people, older than me, like my father or so. I just approach people of my age. Và vào thời điểm đó thì tôi không có dám là chia sẻ cơ hội kinh doanh này đến với những người mà lớn tuổi hơn tôi, ví dụ như là những người đáng tuổi cha, tuổi chú tôi, mà chỉ những người ngang tuổi tôi thôi. And you are going and doing the same, I think. You are approaching people of your age. Và tôi nghĩ là đây cũng là một số cái điểm chung mà các anh chị cũng đang làm như vậy, phải không ạ? Các anh chị đang chia sẻ với những người là xung quanh độ tuổi của mình. What's going to happen if you are 30 years older? Vậy thì cái điều gì sẽ xảy ra khi mà các anh chị sẽ già đi hơn khoảng 30 năm tuổi nữa? You are people getting older together with you. Và những người đó thì sẽ tiếp tục là già đi giống như các anh chị, cũng tăng tuổi đi giống các anh chị. Your organization becomes older with you. Do đó toàn bộ đội nhóm của các anh chị sẽ trở nên già nua hơn. With 65 in Germany you can retire. Bởi vì ở Đức thì khi mà chúng tôi 65 tuổi thì chúng tôi đã có thể nghỉ hưu. What about when your organization becomes 65? Và vậy thì khi nào thì các anh chị, những cái đội nhóm của các anh chị cũng có thể nghỉ hưu 65 tuổi chăng? Every year in March we have a meeting of my classmates, the class I went to school with. Và vào mỗi năm thì chúng tôi có một buổi họp lớp với tất cả những người bạn mà trước đây chúng tôi học cùng nhau. My age. Và cùng độ tuổi, cùng như tôi. Even classmates have died already. I can't see them anymore. They are Thậm chí là bây giờ thì có một số người bạn cùng lớp với tôi thì họ đã mất rồi, bởi vì tôi không thể nhìn thấy họ đến tham dự những buổi họp ấy nữa. You want to create a business that is continuing over time. So you need a mechanism to attract the next generation. Bởi vì các anh chị đều muốn là cơ hội kinh doanh của chúng ta sẽ có thể lớn mạnh theo thời gian. Do đó là cái việc quản lý cơ hội kinh doanh của các anh chị nó vô cùng quan trọng trong việc là các anh chị có thể dùng cơ hội kinh doanh này và thu hút những cái thế hệ tiếp theo cùng làm cùng các anh chị. Amway may promise your kids
can inherit your business. Và Amway đã có lời hứa rằng nó là một trong những giá trị kinh doanh của Amway, đó là các anh chị có thể kế thừa công việc kinh doanh này đến với những người con của các anh chị. But your business must exist over time to be able to be inherited. Nhưng mà để làm được điều đó thì cơ hội kinh doanh cũng như là công việc kinh doanh của các anh chị, cái hệ thống các anh chị xây dựng nó phải trường tồn được theo thời gian, thì sau đó các anh chị mới kế thừa được. So I want to share with you how to build a sustainable business, to re-qualify year after year after year. What's to do? Do đó tôi muốn chia sẻ với các anh chị là làm thế nào để có thể xây dựng được một cơ hội kinh doanh, một cái đội nhóm mà có thể trường tồn mãi theo thời gian. The mechanism of this business are very simple. Cái công việc quản lý cơ hội kinh doanh này nó vô cùng đơn giản. This is a simple business. Đây là một công việc kinh doanh thực sự đơn giản. I'm not saying it's easy to run this business and to build this business. Tôi không nói rằng là dễ dàng để có thể đạt được hay là thành công trong công việc kinh doanh này. But it is simple. Everybody can do it. Nhưng mà nó rất là đơn giản và người nào cũng có thể xây dựng được hoạt động kinh doanh này. The first thing is that you must see that there are only a few productive things to do in this business. Bởi vì đầu tiên thì các anh chị cần phải nhìn ra được rằng những cái công việc, những cái hiệu suất công việc mà các anh chị đang có trong công việc kinh doanh này. Productive, what's productive? Productive means creating volume. Và cái hiệu suất kinh doanh đó là gì? Đó là khi mà các anh chị sản sinh ra PV. We get our money on volume. Bởi vì chúng ta nhận được tiền dựa vào volume mà, dựa vào doanh số mà. Productive means creating volume. Vậy thì hiệu suất kinh doanh đó là sản sinh ra doanh số bán hàng. And there are only a few things that create volume in this business. Và chỉ có một vài thứ mà có thể sản sinh ra được doanh số bán hàng ở trong công việc kinh doanh này. If you do them and your people do them, there will be volume. Và khi mà các anh chị làm cái điều đó và những người trong đội nhóm các anh chị làm điều đó thì các anh chị sẽ sản sinh ra doanh số bán hàng. If you don't do them or you stop doing them, you won't create volume. Bởi vì các anh chị khi mà các anh chị dừng điều đó lại và các anh chị thấy là làm đủ rồi thì ngay lập tức nó sẽ không sản sinh ra doanh số bán hàng nữa. There's a lot of things you can do in this business. Có rất là nhiều điều mà các anh chị có thể làm được cùng với công việc kinh doanh này. You can go to meetings. Các anh chị có thể đến dự những buổi hội họp. You can meet with your distributors. Các anh chị có thể gặp gỡ những người ở trong hệ thống của mình. You can do a barbecue with your distributors. Các anh chị có thể là làm thịt xiên nướng cùng với những người lãnh đạo của các anh chị. You can have a nice bookkeeping. Và các anh chị có thể là chia sẻ với họ những câu chuyện hàng đêm. Yeah, you can run your organization in the computer. Các anh chị có thể là quản lý hoạt động kinh doanh này qua máy tính. There's a lot of fun you can do. Có rất là nhiều điều vui vẻ mà các anh chị có thể làm trong công việc kinh doanh này. Leadership training seminar somewhere in the world in Australia. Những chương trình du lịch tưởng thưởng như là năm sau đến Úc thì sao? You can go on cruises with Amway. Các anh chị có thể đi du thuyền cùng với Amway. Nice things, a lot of things to do in this business. Rất nhiều điều tuyệt vời mà các anh chị có thể đạt được trong công việc kinh doanh này. And we enjoy to do that. Và chúng tôi rất là thích thú khi mà làm những cái điều đó. Sometimes you get an invitation to speak from stage. Và xong đôi khi là các anh chị có thể được mời đến những sân khấu này để chia sẻ. Nice things to do in this business. Rất nhiều thứ hay ho và vui vẻ đúng không ạ? But not productive. Nhưng mà nó không sản sinh cho doanh số bán hàng. You can do all this and enjoy all this if you don't forget to do the few productive things. Các anh chị có thể làm tất cả những điều đó, có thể tận hưởng tất cả những điều đó với điều kiện là các anh chị đừng quên sản sinh ra doanh số bán hàng. What creates volume? Cái điều gì mà sản sinh ra được doanh số bán hàng? I know the answer of the company. Tôi biết được rằng câu trả lời từ It's công ty. always the same. Sell products. Câu trả lời từ công ty đó là luôn luôn giống nhau, đó là hãy bán sản phẩm. No surprise, huh? Không ngạc nhiên đúng không ạ? The question is how. Nhưng mà làm thế nào cơ? I come to this afterwards. Và tôi sẽ quay trở lại với cái điều đó sau đây. Second Điều thứ hai. Second thing which creates volume is personal sponsoring. Điều thứ hai đó là các anh chị có thể bảo trợ được những người vào đội nhóm, các anh chị tự cá nhân các anh chị có thể bảo trợ được.
if you sponsor with products. Nếu như mà các anh chị có thể bảo trợ được họ cùng với sản phẩm. We, Eva and me, always sponsored with products. We never took a signature without having made clear that he has put in an order or got products from us in the early times. Bởi vì Eva cùng với tôi thì luôn luôn bảo trợ ra những người đó cùng với việc là kèm theo sản phẩm. Chúng tôi không bao giờ bắt họ ký một cái đơn để gia nhập khi mà họ chưa hiểu thực sự rõ về sản phẩm, khi mà họ chưa được thực sự sử dụng sản phẩm này. I know that the company likes to say there is no obligation when you enter this business. You see? Và công ty thì thường nói với các anh chị rằng không có một cái điều ràng buộc gì để có thể gia nhập vào hoạt động kinh doanh này, phải không ạ? That's okay. You can sponsor without products. Rất là đơn giản thôi, các anh chị cũng có thể bảo trợ mà không có đi kèm với sản phẩm. No obligation. Không có ràng buộc gì cả. But totally unproductive. Nhưng mà không có sản sinh ra hiệu suất kinh doanh. You sit together with somebody 2 hours drawing circles, giving him coffee or tea or whatever, being nice to them, finding out, trying to get a connection, your human connection between you and the prospect. 2 hours and no products. Hãy hình dung là các anh chị ngồi với một ai đó trong vòng 2 tiếng, trò chuyện cà phê với họ, nói chuyện với họ rất là nhiều thứ, trao đổi với họ rất là nhiều thứ về kể cả về cơ hội kinh doanh này. Tuy nhiên là kết lại là gì? Các anh chị không đi kèm với sản phẩm và không đưa được sản phẩm vào cuộc nói chuyện. Pretty unproductive, isn't it? Do đó là nó không có nâng cao hiệu suất kinh doanh, phải không ạ? I'm talking to you as a distributor, not as an advocate of the company who has to protect the company legally. I just give you my experience. Đây là tôi đang chia sẻ với các anh chị về góc nhìn của một nhà phân phối chứ không phải là góc nhìn từ công ty. Đó là những cái chia sẻ thực sự trong quá trình của chúng tôi làm việc. And the third thing, and there's only 3 things that are productive. Chỉ có 3 điều để làm thế nào chúng ta có thể nâng cao được hiệu suất kinh doanh. Điều thứ 3 là is helping your people to do the same. Đó là giúp đỡ những người trong đội nhóm các anh chị cũng làm tương tự 2 điều trên. So people, and that's very important that you do these productive things. If you don't do them, you can't help your people to duplicate them, to copy them. Các anh chị có thể thấy rất là dễ dàng rằng là với 2 điều đầu tiên mà tôi chia sẻ, nếu như bản thân các anh chị không làm được thì không bằng cách nào các anh chị có thể chia sẻ với những người trong đội nhóm các anh chị có thể làm điều tương tự. Các anh chị không bao giờ nói được họ làm như vậy. For the secret of your success is that you find people who duplicate you doing these productive things. Và bí mật của việc thành công trong công việc kinh doanh này đó là các anh chị có thể giúp đỡ những người khác có thể xây dựng và hoạt động kinh doanh này, copy từ các anh chị và làm những điều tương tự giống như những gì anh chị đang làm. Now, the next question is, these 3 productive things, how to combine them? Và cái câu hỏi tiếp theo rằng là với 3 cái điều mà tôi vừa chia sẻ để có thể nâng cao được hiệu suất kinh doanh thì làm thế nào để có thể kết hợp được 3 yếu tố đó? For I have heard people, distributors, ABOs discussing hour after hour what is more important. Bởi vì tôi nghe được rất là nhiều nhà phân phối trao đổi với nhau hàng giờ liền là điều nào là cái điều quan trọng hơn. Retailing or sponsoring? Bán lẻ hay là bảo trợ? Selling or sponsoring, what's more important? Bán hàng và bảo trợ, điều gì là điều quan trọng hơn? Or personal sponsoring or working in depth, what's more important? Hoặc là bảo trợ cho bản thân mình hay là làm việc dưới tầng sâu, cái điều gì là điều quan trọng hơn? All 3 things are productive: selling, personal sponsoring with products, helping your people to do the same. It's all creating volume. Tôi muốn nói với các anh chị rằng cả 3 điều này là quan trọng như nhau. Thứ nhất là các anh chị có thể bán hàng. Cái thứ hai là các anh chị có thể tự bảo trợ ra những nhà phân phối mới. Và điều thứ 3 đó là các anh chị có thể giúp đỡ những người khác làm được điều tương tự như vậy. Tất cả những điều đó đều giúp nâng cao hiệu suất kinh doanh. How to balance it out? What's more important? Do đó là không có điều là các anh chị cần phải cân bằng giữa những điều đó. Không có cái gì mà các anh chị cần phải nói là cái gì là điều quan trọng hơn. I tell you something already, to discuss over this is not productive.
Và tôi đã chia sẻ với các anh chị rất là nhiều rồi. Nếu như mà chúng ta chỉ đơn thuần là thảo luận hay là bàn bạc với nhau thì nó không có nâng cao được hiệu suất kinh doanh. When we started this business, we thought somebody must sell the products. Khi mà chúng tôi đầu tiên chúng tôi biết về cơ hội kinh doanh này thì chúng tôi hiểu được là một nhà phân phối nào đó để họ muốn thành công thì đầu tiên họ cần phải biết bán sản phẩm. So I went to my colleagues and to the secretary in our offices at the university and offered them products. Và vào cái thời điểm đầu tiên khi mà chúng tôi làm công việc kinh doanh này thì tôi đến gặp những người thư ký, những người đồng nghiệp của chúng tôi và bắt đầu chia sẻ với họ để có thể bán cái sản phẩm Amway cho họ. And as I am a nice guy and they like me, they bought from me. Và khi mà họ thích những cái sản phẩm đó thì họ bắt đầu đến mời trao đổi với tôi để có thể mua sản phẩm từ tôi. And every evening I proudly went to my wife, to Eva, and sold. I sold a soap bar, glycerine and honey to this guy and that guy, and she took this and this and this and delivered my money. Và vào mỗi tối thì tôi đều chia sẻ lại với người vợ yêu quý của tôi rằng là ngày hôm nay tôi đã bán được những sản phẩm này cho ai, chia sẻ cho ai, họ đã làm được những gì, và chúng tôi rất là vui vẻ khi chúng tôi nói đến chuyện về những điều đó. And I was proud. Và các chị không thể tưởng tượng rằng vợ tôi tự hào như thế nào đâu. But then I asked my colleagues whether they wouldn't want to enter the business. Và sau đó thì tôi mới bắt đầu chia sẻ để hỏi những người đồng nghiệp của tôi rằng là liệu họ có muốn là làm công việc kinh doanh này cùng với tôi hay không. And shall I tell you the answer? They were very nice to me. They said, "We like you. I stay as being a customer of yours, but I don't want to sell." Và họ nói với tôi rất là nhẹ nhàng rằng là tôi thích ông đấy, tôi thích những cái sản phẩm từ ông. Tuy nhiên là tôi chỉ muốn là khách hàng của ông thôi, chứ tôi không muốn kinh doanh cùng ông. So by the same thing, selling that product, I had destroyed my potential for the business. Do đó là các anh chị có thể nhìn được thấy rằng là chỉ với đơn thuần một việc, nếu như mà tôi chỉ đơn thuần trong bán hàng thì tôi ngay lập tức đã phá hủy cái hoạt động kinh doanh này. That was pretty stupid. Và đấy thật là ngu ngốc, phải không ạ? And we changed it very fast. Và sau đó thì tôi đã thay đổi chiến thuật rất là nhanh. And did it reverse. Và sau đó thì tôi đã suy nghĩ một cách ngược lại. We always offered the business first. Và sau đó thì chúng tôi luôn luôn là chia sẻ cơ hội kinh doanh này đầu tiên. We said, I have a great opportunity. Can you give me 30 minutes of your time? I explain to you. You must listen. Chúng tôi có một công việc kinh doanh rất là tuyệt vời và hãy có thể cho chúng tôi 30 phút để chia sẻ với các anh chị cái điều tuyệt vời này không? And you know what we find out? Và sau đó thì cái điều mà chúng tôi nhận ra rằng, and if you do so, you will find out the same. Nếu như mà các anh chị chỉ làm cái điều đó thì các anh chị cũng nhận lại được tương tự. There is never, or mostly there is never a clear yes or no. Sẽ không bao giờ có một cái làn ranh giữa việc là có và không. Most people say, I'll think about it. Rất là nhiều người nói với tôi rằng là tôi sẽ suy nghĩ về điều này. I need to sleep about it. Và tôi sẽ có thể là dành những hàng đêm không ngủ để suy nghĩ về điều này. I must talk to my wife. Tôi cần phải quay trở lại để trao đổi với vợ của tôi. I never signed something without sleeping about it. Và tôi chưa bao giờ là ký vào một cái đơn nào mà không trải qua những hàng đêm mất ngủ về điều đó. My brother is a lawyer. I must ask him first. Anh trai của tôi là một luật sư thì có lẽ là tôi cần phải hỏi anh trai tôi trước đã. I have a dog. I have to ask. Tôi chưa nói chuyện về cái điều này, tôi cần phải quay trở lại để hỏi. I ask my bird, I ask my cat, whatever they say. Tôi sẽ phải hỏi những thú cưng của tôi, chó, chim hay mèo của tôi về cái điều này. But mostly they don't say yes or no. Và hầu hết là họ không có nói với các anh chị rõ ràng là có hay là không. Or are the people here in Vietnam different? Hay là những người Việt Nam khác ạ? Có khác không ạ? But you can give them a door to escape a decision. Nhưng mà các anh chị có thể đưa cho họ một cái cánh cửa để họ có thể thoát ra khỏi cái sự quyết định của họ. You say, I understand. Hãy nói rằng là tôi hiểu mà. You can't decide. Các anh chị không thể quyết định được cái điều này. You don't even know the products, don't you? Bởi vì các anh chị chưa biết được là sản phẩm nó tốt như thế nào, phải không ạ? And you will find out. Và sau đó các anh chị nhận ra một điều rằng,
people will be happy to buy. For that, make them avoiding a yes or no. Họ sẽ rất là hạnh phúc để có thể rất là vui vẻ để mua sản phẩm này, bởi vì các anh chị đã giúp được cho họ là không phải trả lời rằng là có hay không đối với các anh chị. Chắc chắn là họ sẽ cảm ơn các anh chị rất nhiều. So why talking about what's more important, getting customers or sponsoring? Just start personal sponsoring. You have customers anyway. Và vậy thì tại sao lại mất thời gian để có thể cân bằng hay là suy nghĩ rằng là điều nào quan trọng hơn trong việc bán hàng và bảo trợ? Hãy ngay lập tức bảo trợ ra những người ở xung quanh các anh chị, những khách hàng xung quanh các anh chị. So I think the most productive thing is personal sponsoring. For you get the customers by doing this as well. Và với tôi cái điều quan trọng nhất đó là làm thế nào để có thể tự bảo trợ ra những người mới để cắm ở dưới các anh chị. And as you have explained the business before, và với cái điều mà các anh chị đã chia sẻ cơ hội kinh doanh ở trước đây, and the new customers like the products, và hay là những người khách hàng mới các anh chị rất là thích thú với những sản phẩm, he probably will sign afterwards. Thì sau đó là rất có thể là họ sẽ có thể ký vào đơn để có thể hoạt động kinh doanh cùng các anh chị. Okay. Personal sponsoring is a main strategy. I get to that later. Do đó là cái chiến lược vô cùng quan trọng, đó là làm thế nào để tự bản thân các anh chị có thể bảo trợ cho những người mới, và tôi sẽ quay lại để nói kỹ hơn sau đây. Working in depth or working with is another discussion in this business. Và một cái cuộc thảo luận mà không ngừng nghỉ nữa, đó là làm thế nào xây dựng theo chiều ngang hay là xây dựng theo chiều sâu sẽ tốt hơn. It is important to increase your volume that you help your people to get people themselves. Và không quan trọng bằng những cái việc mà các anh chị là có bán hàng hay là bảo trợ được, nó không quan trọng bằng cái việc là các anh chị có thể giúp đỡ những người bên dưới các anh chị có thể làm việc và có thể tìm ra những người bên dưới họ. So to be able to do this, you must fulfill one obligation. Để có thể làm được điều này thì có một cái ràng buộc. You must be able to explain the plan yourself. Các anh chị cần phải có thể trình bày được cái cơ hội kinh doanh hay là cái chương trình trả thưởng, bản thân các anh chị có thể tự trình bày. As long as you always bring people to an opportunity meeting and somebody else is explaining the plan, you can only expand if there is a meeting, if there is a meeting, if there is a meeting. Bởi vì cho đến khi nào mà các anh chị có thể tự chia sẻ được cái chương trình trả thưởng của công ty thì các anh chị mới có thể làm khác đi được, thay vì là các anh chị chỉ có thể đưa ra được một cái thông tin duy nhất, đó là sẽ có một cuộc hội thảo ở đây, ở kia hay là ở đâu đó. But if you grow and want to grow, you sponsor somebody and ask him to invite people and I'll help you. Và khi mà các anh chị thực sự là các anh chị muốn lớn mạnh, các anh chị muốn phát triển, thì cái điều cực kỳ quan trọng đó là các anh chị hãy nói với những người bên dưới các anh chị là hãy tìm người mới đi và tôi có thể giúp đỡ được những người đó. So the first thing we ask people is to invite people. Cái điều đầu tiên mà tôi nói với những người khác đó là những người đó hãy đi tìm những người mới và mời họ đến đây đi. What else can a newcomer you sponsor do than invite people? Vậy thì với những người đầu tiên, những người rất là mới trong công việc kinh doanh này, họ có thể làm gì khác ngoài cái việc là mời những người mới đến đây? He doesn't really know the products. Bởi vì họ chưa thực sự là hiểu được cái sản phẩm. He still has to try the products. Họ vẫn cần phải dùng thử sản phẩm. He doesn't know anything. Họ chưa biết một cái điều gì về cơ hội kinh doanh này. But he knows some friends he could invite. Nhưng mà họ biết được rằng họ có những người bạn mà họ có thể mời đến các cuộc hội thảo đó. So it's important that you will be able to help him, and that means you must be able to explain the plan. Do đó là cái việc mà các anh chị có thể giúp đỡ được họ tốt nhất, đó là các anh chị có thể trình bày được cơ hội kinh doanh, trình bày được chương trình trả thưởng. As we have a leadership meeting, I assume that everybody here is able to do the circles. Bởi vì đây là buổi huấn luyện dành cho lãnh đạo cấp cao, do đó tôi biết chắc được rằng tất cả các anh chị ở đây đều biết được rằng vẽ các vòng tròn như thế nào, phải không ạ? But you should know that somebody you want to grow must learn to do the same thing.
Nhưng mà một cái điều mà các anh chị cần phải biết được rằng là với những cái người mà các anh chị đã lựa chọn, hay là với những người mà họ thực sự muốn phát triển, thì họ cũng cần phải bảo đảm là biết vẽ những vòng tròn giống như các anh chị. You can help him for some time to get people, but if you want him to duplicate what you are doing, he must be able to do the same as soon as possible. Bởi vì với những người mà các anh chị muốn là họ có thể xây dựng hoạt động kinh doanh, thì ngoài cái việc là các anh chị giúp họ, thi thoảng giúp đỡ họ, thì bản thân họ cần phải sớm biết được rằng họ sẽ làm, họ sẽ chia sẻ những điều này như thế nào. You see, it's okay if people enter the business for they like the products and want to use the products themselves. Okay, welcome. Có rất là nhiều người họ bảo là họ thực sự là họ muốn trải nghiệm sản phẩm trước, họ muốn tự bản thân sử dụng sản phẩm, rất là thoải mái. It's okay if people enter the business and want to earn a little money aside by selling some products to neighbors and friends and relatives. Okay, welcome. Cũng sẽ rất là ok với một số người mà muốn gia nhập hệ thống của các anh chị để có thể bán lẻ, có thể kiếm thêm một ít thu nhập, để có thể bán được cho những người quen hay những người hàng xóm. Ok, hãy chào đón họ. But for you, if you want to become emerald, diamond, double diamond, triple diamond, crown ambassador, you need people that are able to do the same things you are doing as soon as possible. Nhưng mà với bản thân các anh chị, những người đang ngồi ở đây, cho đến khi nào các anh chị vẫn còn khát khao cho Emerald, Diamond, Double Diamond, Triple Diamond hay là những danh hiệu cao hơn thế, thì các anh chị cần phải tìm được những người mà họ cũng khát khao và họ có thể copy, họ làm được những điều tương tự như các anh chị. That's why working in depth to get depth is so important. Do đó là cái việc là chúng ta kinh doanh theo chiều sâu và làm cho nó sâu hơn nữa thì nó quan trọng, rất quan trọng. But every leg starts with somebody you have to sponsor personally. Nhưng mà với mỗi một cái chân hay là một cái sự bắt đầu từ một hệ thống nào đó, nó đều phải bắt đầu từ việc là bản thân các anh chị tuyển dụng ra những người ở đầu hệ thống đó. If you have found 3 and you help them to become 21% to become platinum, the maximum you can get is emerald. Do đó là bởi vì các anh chị có làm sâu bao nhiêu đi nữa, nhưng mà nếu như mà các anh chị chỉ có mở ra được 3 nhánh ngang và giúp được 3 nhánh ngang đó trở thành silver hay là trở thành platinum, thì cái cao nhất các anh chị đạt được cũng chỉ là emerald mà thôi. To become diamond, để trở thành diamond, you need some more legs. Các anh chị cần nhiều chân hơn thế, phải không ạ? How do you get a leg? Vậy thì làm thế nào để có thể có thêm chân mới? It starts with personal sponsoring. Nó luôn bắt đầu bằng việc là tự bản thân các anh chị có thể bảo trợ ra người mới. So, what to decide? Vậy thì quyết định như thế nào đây? I have only 24 hours. Chúng ta chỉ có 24 giờ trong một ngày. I need perhaps 7, 6, 5 hours sleep. Có lẽ là tôi cần 6 hay là 7 tiếng để ngủ. I still have to go to work. I still have a job. Và tôi vẫn có những công việc để đang làm hàng ngày. That's another 8 hours, 7 hours. Có thể là 7 hay là 8 tiếng nữa mà tôi phải dành cho nó trong một ngày. There's some time left. There are some weekends in between. What shall I do? Working in depth, helping my people, or personal sponsoring? Both cost the same time. Do đó là có rất là ít thời gian còn lại trong một ngày, hay là các bạn có thể tận dụng những khoảng thời gian trong những ngày cuối tuần, và các bạn luôn luôn nghĩ rằng là liệu là chúng ta sẽ luôn luôn là tìm để có thể làm sâu hệ thống, hay là tự bản thân chúng ta hãy bảo trợ ra những người mới của chính bản thân chúng ta. If I sponsor personally, I need at least half an hour, 3/4 of an hour to get warm with that couple. Và với tôi thì để có thể bảo trợ được một người cho bản thân tôi thì có thể tôi cần nửa tiếng, hoặc có thể dành nhiều thời gian như thế, 15 phút để có thể làm quen được với họ. To find out what does he want in life. Để có thể tìm ra được là cái mục tiêu hay là cái động cơ trong cuộc sống này họ đang cần cái gì. Then I need, let's say, 15 minutes for the circles. Và sau đó thì tôi có thể dùng là 15 phút để có thể vẽ những vòng tròn. Then I need
at least 15 minutes to explain some products. Và tôi cần là ít nhất là 15 phút để có thể chia sẻ về những sản phẩm. And then I most likely would say, do you have any questions left? Và sau đó thì có một số thời gian nữa thì tôi có thể dành cho họ là liệu họ có còn câu hỏi dành cho tôi hay không. And that's the same if you're working in depth. Và đó là cái khoảng thời gian mà tương tự giống như là nếu các chị muốn xây dựng hệ thống sâu hơn nữa. Or if you sponsor personally. Hay là bản thân các anh chị cũng có thể tự bảo trợ và với một khoảng thời gian tương tự. What's more important? Vậy thì điều gì là điều quan trọng hơn? Not easy. I tell you, it's very simple. Tôi đã nói với các anh chị rồi, nó rất là đơn giản. If you sponsor somebody, it starts with personal sponsoring. Nếu như mà các anh chị bắt đầu bảo trợ một người đó, các anh chị bảo trợ bằng bản thân mình tự bảo trợ. You offer your help. Các anh chị chia sẻ cái sự giúp đỡ của các anh chị. You say, invite some people. Các anh chị bảo với họ rằng là hãy tìm những người mới đi. You drive there to explain the plan. Và sau đó là các anh chị chia sẻ cái cơ hội kinh doanh này đến với những người mới đó. Why don't you put somebody into your car while you are driving there? Somebody of yourself. Vậy thì tại sao là trong cái khoảng thời gian mà đi trên đường, khi mà các anh chị đi đến những buổi hội thảo đó, các anh chị không tự là mời một ai đó ngồi trong xe các anh chị để các anh chị chia sẻ với họ trong xe trong quãng thời gian đó để tận dụng được thời gian. If you make it a rule for yourself. Bởi vì nếu như mà các anh chị đưa ra được một cái điều luật cho bản thân mình. Whenever you explain the plan for somebody or at an opportunity meeting, there will always be at least one you invited yourself for yourself. There is no contradiction between the depth and the front line. For the plan is the same for everybody. It just depends what you are doing. Bởi vì nó thực sự quan trọng là cái việc là các anh chị đang xây dựng hoạt động kinh doanh này như thế nào. Bởi vì hãy hình dung mà xem, với cùng một khoảng thời gian như vậy, các anh chị hoàn toàn có thể là mời họ, hay là các anh chị đặt ra một cái điều luật là mỗi khi mà chúng ta mời một ai đó hay là chúng ta giúp đỡ một ai đó để đưa đến những cái buổi hội thảo đó, thì bản thân các anh chị cũng cần có là ít nhất một người từ các anh chị để có thể tự bảo trợ, và từ đó các anh chị sẽ dễ dàng cân bằng được việc là các anh chị phát triển theo chiều ngang hay là theo chiều sâu. That sounds simple. Cái điều đó nghe thì rất là đơn giản. But believe me, most people in this business don't do it. Nhưng mà hầu hết những người là đang xây dựng hoạt động kinh doanh là họ không thể làm một điều như vậy. They work this business till they reach a certain level. Bởi vì họ đưa cái cơ hội kinh doanh này đến với những người mà ở cùng cái đẳng cấp như họ, cùng độ tuổi như họ chẳng hạn. And then they stop personal sponsoring. Và sau đó thì là họ phát triển đến một cái mức độ nào đó và họ dừng cái công việc bảo trợ cho bản thân họ lại. If you are an emerald, nếu như các anh chị là một emerald and you stop personal sponsoring, và sau đó thì các anh chị không tự bảo trợ cho bản thân mình nữa, you unavoidably stay at emerald level. do đó thậm chí là các anh chị sẽ không còn được ở lại cái danh hiệu emerald nữa. If you're a diamond, nếu như các anh chị đã là diamond rồi, and you stop personal sponsoring, và sau đó là bản thân các anh chị cũng không tự bảo trợ cho người mới nữa, you unavoidably stay at that level. các anh chị cũng sẽ không thể nào mà có thể ở mãi được cái danh hiệu đó nữa. True? Có đúng không ạ? Personal sponsoring only means I am open a chance for a new leg. Và bởi vì cái công việc kinh doanh mà các anh chị có thể tự bảo trợ ra những người mới cho bản thân mình, thì hãy hiểu nó có nghĩa rằng là các anh chị đang mở rộng ra những cái chân mới của mình. And as long as you are opening new chances for yourself, và cho đến khi nào mà các anh chị vẫn có cơ hội là mở rộng ra những chân mới cho mình, you have a chance to grow. Các anh chị vẫn có cơ hội để có thể phát triển. Working in depth only means realizing chances, but first you must open your chances. Và bởi vì cái công việc kinh doanh mà các anh chị có thể phát triển theo chiều sâu, đó là khi mà các anh chị nhận ra cơ hội. Nhưng mà để tự tạo ra cơ hội thì các anh chị cần phải tự bảo trợ cho bản thân mình trước đã. And that's easy as long as you are going to help your people. Always make sure that there are people of your own going with you. Rất là đơn giản thôi, khi mà các anh chị có thể tự đặt ra những điều luật cho mình, đó là khi mà các anh chị hỗ trợ lượng nhóm của mình trong một cái buổi hội thảo nào đó, thì hãy luôn luôn chắc chắn rằng là bản thân các anh chị cũng dẫn được ít nhất một người mới của các anh chị đến tham dự. Okay, I
We grew very fast when we did so. Chúng tôi đã phát triển vô cùng là nhanh chóng khi mà chúng tôi thực hiện được cái điều đó. But when we reached Crown Ambassador, nhưng mà khi mà chúng tôi đạt đến cấp độ là Crown Ambassador in 1979, vào năm 1979, that was the highest level at that time Amway had. Vào cái thời điểm đó thì đó là cái danh hiệu cao nhất mà Amway có. And when we were the first Crown Ambassador Amway had outside the United States. Và vào thời điểm đó thì chúng tôi là Crown Ambassador duy nhất mà Amway có ngoài thị trường Mỹ. And personal sponsoring is not. It's really a hard task to talk to somebody to get him to make a decision and so on. We just stop personal sponsoring. Và vào thời điểm đó thì chúng tôi dừng lại trong cái hoạt động là chúng tôi tự bảo trợ cho những người mới, tự chia sẻ cơ hội kinh doanh này cho những người mới. As long as we did so, as I told you, we grew very fast, but then we got a little bit, we had a great house, we had a great family, and we were Crown Ambassador, and we enjoyed life. Như tôi đã chia sẻ với các anh chị đấy, thì chúng tôi đã làm việc rất là cần lực, chúng tôi đã phát triển rất là nhanh bằng cái việc là chúng tôi luôn luôn là bảo trợ cho những người mới, cho bản thân mình. Tuy nhiên là khi mà chúng tôi đạt đến cái cấp độ cao như vậy thì chúng tôi bỗng chững lại và chúng tôi hưởng thụ cho bản thân mình hơn, có những ngôi nhà mới hay là bản thân mình sung sướng hơn. That doesn't mean that we didn't do anything. Đó không có nghĩa là chúng tôi không làm bất kể một điều gì. But our customers were well trained. They called at the office and said, I need this and this and this, so that was not really difficult to serve them. Và vào thời điểm đó thì rất là nhiều người mà họ đến tham vấn chúng tôi là làm thế nào để có thể phát triển cơ hội kinh doanh, để làm thế nào để làm cái này làm cái kia, và đó là cái công việc của chúng tôi chia sẻ đó ở hàng ngày. And of course we helped our people. We had seminars and big functions. Và chúng tôi đã tổ chức ra rất là nhiều cái buổi hội thảo lớn, những cái buổi chia sẻ về cơ hội kinh doanh này cho họ. We had trips with our distributors. Và chúng tôi có những cái chuyến đi dành cho các nhà phân phối để được tưởng thưởng. Great life. Đó là một cái cuộc sống thực sự là tuyệt vời. We got 3 additional children. That was fun again too. Và vào thời điểm đó thì chúng tôi được dẫn theo 3 đứa con của chúng tôi cũng đi tham dự những chuyến đi du lịch tưởng thưởng đó. But we didn't sponsor personally. Nhưng mà chúng tôi không tự bảo trợ ra những người mới nữa. And we didn't grow. Do đó chúng tôi không phát triển được hơn nữa. So whether you sponsor personally, yes or no, is your decision whether you grow or don't grow. Bởi vì chỉ đơn thuần bằng cái việc là các anh chị có thể tự bảo trợ ra những người mới là các anh chị đã đưa ra được quyết định cho mình. Một là các anh chị phát triển, hai là các anh chị sẽ không phát triển hơn được nữa. We stayed at the level we were. That was Crown Ambassador. Và chúng tôi đã ở cái cấp độ đó là Crown Ambassador. I know a lot who stop at platinum level even. Và tôi biết được rằng là thậm chí với những người khi mà họ mới chỉ đạt đến platinum thì họ đã dừng cái việc là tự bảo trợ những người mới lại. So that's your decision. Do đó là cái quyết định lựa chọn là của các anh chị. It depends on personal sponsoring. Và nó được quyết định bởi việc là các anh chị có tự bảo trợ được những người mới hay không. Why did we start again? Vậy thì tại sao mà chúng tôi lại bắt đầu lại từ đầu? You see, in 1989, the wall came down between Western and Eastern Germany. Và các anh chị đã biết thì có một số cái thời khắc lịch sử vào năm 85 khi mà Đông Đức và Tây Đức thì tách ra. And nhập lại. We had the feeling we had to help our brothers and sisters in the East, so we settled for 2 years in Eastern Germany. Và do đó vào cái điểm đó thì chúng tôi tự nhận thấy rằng bản thân mình là chúng tôi cần phải giúp đỡ những người thân, những người anh chị chúng tôi nhiều hơn ở phía Tây nước Đức, và chúng tôi đã ở đó trong vòng 2 năm để giúp đỡ họ. And we did the same. We did in the first 33 months. Và chúng tôi lại làm tiếp tục trong vòng 33 tháng tiếp theo. That was nearly 10 years later. Và sau đó khoảng 10 năm tiếp theo. And shall I tell you, it functioned the same way with the people in Eastern Germany, with the people in Poland, with the people in Czech, with the people in Ukraine, and with the people in Russia.
Và chúng tôi tiếp tục làm những điều đó, tiếp tục xây dựng hoạt động kinh doanh để tiếp theo ở Tây Đức, ở Đông Đức, ở Ukraine, ở Phần Lan, ở Nga hay là rất nhiều các nước khác nữa. We just started personal sponsoring again. What else should we do? Chúng tôi tiếp tục công việc kinh doanh này một cách khác biệt. Chúng tôi lại tiếp tục làm lại công việc kinh doanh này bằng việc là chúng tôi tự bảo trợ cho những người mới. And work the same way. And now, for example, Russia is our biggest market, bigger than Germany. Ví dụ như bây giờ là tại thị trường Nga thì thậm chí là thị trường Nga của chúng tôi bây giờ còn lớn mạnh hơn thị trường tại nước Đức nữa. It works everywhere. Do đó là tôi muốn nói với các anh chị rằng là cái công thức kinh doanh này nó có thể thực hiện và thành công ở bất cứ nơi đâu. And it will work for you as well. Và nó cũng có thể thành công khi mà các anh chị thực hiện. It will be your way to sustainability. Và đó chính là cách để chúng ta có thể xây dựng được